nay cùng mình khui một ít hàng mới về xem ở bên trong là gì nha mọi người ơi. Mình thích cách đóng gói của bên Trung cực kỳ luôn, siêu chắc chắn luôn đó. Nhân vật chính của hôm nay sẽ là mấy em cóc vẫy mực quay tròn. Thật là hạnh phúc vì các em đã trải qua một đoạn đường dài về với tôi mà vẫn nguyên vẹn thế này, trộm vía. Cốc này có dung tích 250ml, cầm tay vừa nhỏ nhắn xinh xắn luôn. Giờ thì mình qua đến nhân vật thứ hai thôi. Từ khi mình đăng em này lên Instagram thì đã có rất nhiều bạn inbox hỏi luôn. Nhìn kiểu lạ mà rất xinh luôn. Mẫu thứ ba hôm nay cũng là một em cóc quay tròn nhưng có màu be. Nếu như hai em cóc vẫy mực lúc trước có nền lì thì em này là nền bóng nha mọi người. Và đây là thành viên cuối cùng rồi, Ten, một em cóc vẫy mực màu tím. Ai mà mê màu tím thì nhất định phải rinh em này nha, ta nói cái họa tiết nó xinh xỉu luôn. Giờ thì cùng mình nghĩ lại dung nhan của mấy em nha. Hello mọi người, hôm nay mình sẽ tập hợp một phụ kiện dành cho em iPad của mình. Đây là bộ bàn phím của hãng Mophie, dùng được cho cả iPad và laptop. Để kết nối được với iPad thì bạn phải mua thêm một đầu chuyển đổi, một tấm sticker dùng để trang trí và một cạo vệ sinh, một em chuột cùng màu với bàn phím. Lật mặt sau của bàn phím để gắn pin vào. Mở nắp chuột ra thì bạn sẽ thấy một cái USB để kết nối. Gắn USB vào cái đầu chuyển đổi. Sau đó mọi người gắn vào iPad là có thể dùng được cả bàn phím và chuột. Theo cảm nhận của mình thì không có gì để chơi hết luôn á. Chuột khá là mượt, bàn phím gõ rất là đã tay luôn á. Chỉ có điều là cái phím nó gần nhau quá nên mình bấm nó hay bị nhạy chữ á, chắc do mình không quen. Còn lại thì cái gì cũng dễ thương hết trơn á. Cảm ơn mọi người đã xem hết video của mình. Mọi người ơi, hàng mới về rồi nhưng mà đợt dịch như vậy mình chưa bán được mọi người à. Chắc cỡ tháng 9 hoặc tháng 10 mình mở bán lại được nha. Bye bye mọi người. Sao mày quên đấy nhở? Anh quên em à, nói có thế à. Em biết ngay mà anh chỉ ngọt ngào lúc đầu. Anh mắng em mà, bảo yêu bao thương mình, xong lại quay sang quát mình. Ôi rồi ôi. I'll be fucked up if you can't be right. Yeah, I do the same thing. I told you that. Một ngày nắng đã lên, vui đi ta lo gì. Đời có bao lâu có mấy ngày. Thuyền xuôi gió dẫu phong ba, ta vẫn kiên trì. Sông ca đừng ngó tay treo. Họ dốc kêu lên ca to, làm ta vui ca xuống hương. Họ dốc kêu lên ước mơ, ngoài kia con cá đang chờ, kia con cá đang chờ. Họ dốc kêu lên ca to, làm ta vui ca xuống hương. Hello, hôm nay cùng unbox hàng mới với mình nhé. Nó có hình dạng vuông vắn như một đống tiền vậy. Cái này ai kinh doanh online thì nhất định phải xem video này. Nhỏ nhưng có võ đấy mọi người ạ. Và tất nhiên không còn xa lạ nữa, túi này đựng quà tặng khách vừa bé xinh lại vừa tăng thiện cảm cho khách hàng. Mình chấm điểm 10 cho sự đáng yêu này. Hơn thế mình nhập nhiều mẫu lắm, giá cả miễn bàn luôn. Ghé Shopee của mình ở link đầu hồ sơ để riêng em nó về ngay nhé. Hoặc bạn có thể vào link bio số 16 nhé, mình gắn ở đó luôn.